Sự giảm cân ngoạn mục 7 kg của Đàm Tùng Vận. Núi và biển của tôi đang tạo nên tiếng vang lớn ngay cả trước khi ra mắt hé lộ những bí quyết cho một bom tấn năm 2026. Núi ngoạ biển cả đã trở thành hiện tượng ngay cả trước khi ra mắt. Đàm Tùng Vận đã giảm 7 kg để hóa thân vào câu chuyện sử thi về một cô gái miền núi vượt qua mọi khó khăn để vươn lên, được chuyển thể từ tiểu thuyết đoạt giải của Lien Selsen. Bộ phim khắc họa hành trình 30 năm của một người phụ nữ từ công nhân dây chuyền sản xuất trở thành chủ doanh nghiệp niêm yết, sử dụng tam mệnh thuyết để khám phá mối liên hệ sâu sắc giữa số phận và thời thế. Sự giảm cân ngoạn mục 7 kg và sự lột xác ngoạn mục của Đàm Tùng Vận. Núi và biển của tôi đang tạo nên tiếng vang lớn ngay cả trước khi ra mắt hé lộ những bí quyết cho một bom tấn năm 2026. Không có sự hỗ trợ của các ngôi sao hàng đầu nhưng lại sở hữu dàn diễn viên tài năng và đề tài lịch sử sâu sắc. Tại sao Núi tôi và biển cả, bộ phim truyền hình mới phát sóng khung giờ vàng trên CCTV8 sau Tình yêu thời thơ X lại thu hút hơn 1 triệu người xem trước khi công chiếu? Bộ phim thu hút sự chú ý theo một cách không truyền thống. Được chuyển thể từ tiểu thuyết Tôi và số mệnh của Lien Selsen, người đoạt giải văn học Mao Đan. Câu chuyện kể về Phang Oan Chư, một cô gái đến từ vùng núi sinh vào những năm 1970, khi cô chuyển đến Thâm Quyến từ một công nhân nhà máy trở thành chủ sở hữu của một công ty niêm yết trong hơn 30 năm. Bộ phim dường như đang có tiềm năng trở thành một bom tấn khác vào năm 2026. Từ khi trailer được phát hành và thông báo chính thức về ngày ra mắt cho đến sự tăng vọt của các đơn đặt trước, đường cong nổi tiếng của bộ phim này không chỉ cho thấy sức hút của một tác phẩm đơn lẻ, mà còn phản ánh sự thay đổi đáng kể trong xu hướng thẩm mỹ hiện tại của khán giả. Khi các ngôi sao nổi tiếng không còn là yếu tố đảm bảo lượng người xem, và khi những cốt truyện phi thực tế dần bị thị trường loại bỏ, làm thế nào mà những tác phẩm như Núi và biển tôi bám sát thực tế và tập trung vào số phận của những người bình thường lại có thể trở thành chuẩn mực mới cho lượng người xem nội dung? Phân tích động lực cốt lõi, 3 trụ cột giúp Núi và biển của tôi thu hút khán giả trước khi phát sóng. Nền tảng sở hữu trí tuệ và sự khan hiếm chủ đề, lợi thế vốn có của một câu chuyện phong phú. Nền tảng văn học của Núi và biển tôi tạo nên cơ sở vững chắc cho cốt truyện của bộ phim. Bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết đầu tay của Lương Tiêu Sinh, Ta và số tôi, được xuất bản sau khi Thế giới đoạt giải thưởng văn học Mao Đôn. Tác phẩm này đã nhận được phản hồi tích cực khi ra mắt, bán được 110.000 bản và tạo dựng được lượng độc giả ban đầu cho bộ phim. Điều đáng chú ý hơn nữa là sự khan hiếm về chủ đề của nó. Trong thị trường phim truyền hình hiện nay, các bộ phim tập trung vào những khó khăn trong kinh doanh của phụ nữ và khắc họa hình ảnh phụ nữ chủ động định hình vận mệnh của mình giữa dòng chảy thời gian vẫn là một thị trường rất hiếm hoi. Bộ phim này không tuân theo công thức nữ chính truyền thống, thay vào đó, nó đi sâu vào sự chuyển biến tinh thần mà phụ nữ trải qua thông qua việc học hỏi liên tục và nỗ lực không ngừng, từ thụ động chấp nhận số phận đến chủ động tạo ra vận mệnh của chính mình. Lý thuyết tam mệnh được trình bày trong phim Thiên mệnh, sinh ra không thể kiểm soát thực mệnh, kinh nghiệm sống định hình vận mệnh và tu luyện mệnh, sự thức tỉnh văn hóa vượt qua rào cản giai cấp xã hội, tạo nên cốt lõi tinh thần độc đáo của bộ phim. Câu chuyện trải dài 30 năm, từ vùng núi hẻo lánh phía tây nam Trung Quốc đến Thâm Quyến, đầu tàu của công cuộc cải cách và mở cửa, đan xen chặt chẽ số phận cá nhân với những thay đổi của thời cuộc. Phong cách kể chuyện này phản ánh thời đại vĩ đại thông qua những cuộc đấu tranh của người dân thường, có tiềm năng trở thành phương tiện lưu giữ ký ức về thời đại, khơi gợi sự đồng cảm sâu sắc trong lòng khán giả với lịch sử những cuộc đấu tranh của cha mẹ họ. Sự chuyển mình của diễn viên và sức hút của những người biểu diễn tài năng, sự chuyển hóa từ diễn viên nổi tiếng sang diễn viên nữ. Sự lột xác ngoạn mục của Đàm Tùng Vận đã trở thành một trong những điểm nhấn lớn nhất của bộ phim. Để hóa thân tốt hơn vào hoàn cảnh của Phang Oan Chư, một đứa trẻ bị bỏ rơi ở vùng núi, cô đã cố tình từ bỏ hình tượng ngọt ngào trước đây, xuất hiện không trang điểm, giảm 15 pound xuống còn 82 pound, cố ý nhuộm da và tạo ra làn da thô ráp, nứt nẻ ở bàn tay. Trong những cảnh quay với vai trò công nhân nhà máy trên dây chuyền lắp ráp điện tử, cô đã tái hiện những chi tiết như ngón tay bị kim khâu đâm nhiều lần và máu rỉ ra từ dưới móng tay, thậm chí còn trải nghiệm cuộc sống trong nhà máy trước đó 2 tuần. Sự chuyển biến hoàn toàn từ hình tượng cô gái ngọt ngào sang hình tượng gai góc không chỉ phá vỡ những giới hạn trong phong cách diễn xuất của nữ diễn viên mà còn cho phép khán giả thấy được sự chân thực trong hành trình cuộc đời kéo dài 30 năm của nhân vật. Từ cô gái nhút nhát, ngây thơ khi mới đến Thâm Quyến năm 20 tuổi đến người phụ nữ vững vàng, sắc sảo sau khi trải qua thăng trầm của thế giới kinh doanh ở tuổi trung niên, Đàm Tùng Vận đã phải thể hiện một cách chính xác sự thay đổi về độ tuổi và tâm lý này thông qua diễn xuất của mình. Dàn diễn viên tài năng khác trong phim tạo nên một ma trận diễn xuất vững chắc. Đông Thanh vào vai Lý Tiểu Long, người sau khi trải qua những tổn thương tình cảm không thể chịu đựng nổi, vẫn kiên cường tiến về phía trước bất chấp gánh nặng không thể vượt qua. Tây Vương vào vai Hề Thiên Kiều, người với cá tính sôi nổi và theo đuổi mục tiêu độc lập, bị tổn thương nhưng đã tự mình tái tạo giữa dòng chảy thời cuộc.
Sự góp mặt của các diễn viên kỳ cựu như Vương Kim Nghiêu và Lưu Vi đảm bảo chiều sâu cảm xúc cho các nhân vật. Chiến lược tuyển chọn diễn viên, giảm bớt vai trò của các ngôi sao nổi tiếng, này gửi đi một tín hiệu rõ ràng về việc tập trung vào nội dung, từ đó trở thành một thỏi nam châm mới thu hút khán giả coi trọng chất lượng phim truyền hình. Chiến lược sắp xếp lịch phát sóng và quảng bá trước sự trao quyền chính xác của CCTV-8. Việc bộ phim Me Mountain NC được chọn phát sóng vào khung giờ vàng của CCTV-8 đã mang lại cho nó sự công nhận đáng kể từ một kênh truyền hình chính thống. CCTV-8 luôn giữ vững vị thế trong thể loại phim cổ trang những năm gần đây, xây dựng được lượng khán giả ổn định và thói quen xem phim quen thuộc. Khung giờ phát sóng của bộ phim, ngay sau Love in the Innocent Year, Tình yêu tuổi trẻ, một bộ phim cổ trang khác, cho phép nó kết nối tự nhiên với đối tượng khán giả mục tiêu của khung giờ đó, tạo nên sự truyền tiếp mượt mà về lượng người xem. Về chiến lược sắp xếp lịch phát sóng, CCTV-8 sẽ tiếp tục tăng cường mảng phim truyền hình cổ trang vào đầu năm 2026. Trước đó, khi năm tháng trôi trào, đã được công chiếu vào khung giờ chiều, tập trung vào sự chuyển đổi công nghiệp của vùng Đông Bắc Trung Quốc vào những năm 1990. Tiếp theo là Tình yêu tuổi thơ, vào khung giờ vàng, kể về câu chuyện tình yêu tuổi trẻ, hôn nhân sắp đặt dẫn đến tình yêu, vào cuối những năm 1970. Việc phân bổ khung giờ phát sóng khác nhau và các chủ đề bổ sung cho nhau đã tạo nên bầu không khí thuận lợi cho việc phát sóng Núi núi biển tôi. Các tài liệu quảng bá trước khi phát hành đã làm nổi bật chính xác những điểm bán hàng cốt lõi của loạt phim. Đoạn trailer cho thấy sự tỉ mỉ đến từng chi tiết của đội ngũ sản xuất trong việc tái hiện các cảnh quay một bản sao tỷ lệ 1:1 của chợ điện tử SEG Hoa Trang Bay năm 1993, được quay tại Thâm Quyến và Quý Châu, ghi lại mọi thứ từ những đoàn tàu màu xanh lá cây và radio kiểu cũ đến những chiếc cốc trắng men và ký túc xá, hướng đến một bức tranh chân thực về những năm 1980 và 90. Sự chú trọng tỉ mỉ đến từng chi tiết và khả năng kiểm soát cảm giác lịch sử này đã gây được tiếng vang lớn đối với khán giả khó tính. Xu hướng ngành công nghiệp, những xu hướng mới trong phim truyền hình cổ trang chính thống được thể hiện qua Me Mountain NC, sự phát triển sâu sắc của những câu chuyện xoay quanh phụ nữ, từ những câu chuyện cảm xúc đến những câu chuyện về sự nghiệp. Núi non biển cả của tôi đánh dấu một sự thay đổi sâu sắc trong các bộ phim truyền hình, chủ đề phụ nữ chuyển từ những câu chuyện cảm xúc sang những câu chuyện về sự nghiệp. Nhiều bộ phim truyền hình trước đây tập trung vào phụ nữ thường xoay quanh các lĩnh vực truyền thống như hôn nhân và gia đình, nhưng loạt phim này tích hợp chặt chẽ góc nhìn của phụ nữ với những câu chuyện lớn hơn như cải cách và mở cửa, xây dựng các đặc khu kinh tế và phát triển kinh tế, thể hiện những lựa chọn chủ động và theo đuổi sự nghiệp của phụ nữ giữa dòng chảy lịch sử. Ba nữ nhân vật chính trong phim tạo thành một tam giác khởi nghiệp, bắt đầu từ việc nhận những đơn đặt hàng nhỏ từ nước ngoài và dựng quầy hàng trên phố, đến việc thành lập thương hiệu đồ chơi riêng và đưa công ty lên sàn chứng khoán, đạt được thành công từng bước nhờ chính sự nỗ lực của bản thân. Thái độ không dựa dẫm vào người khác, không thỏa hiệp và tự lực cánh sinh này phản ánh xu hướng xã hội của phụ nữ hiện đại theo đuổi sự tự khẳng định bản thân, khi sự tỏa sáng của các nhân vật nữ không chỉ đến từ tình yêu hay gia đình mà còn từ những thành tựu và sự tự khẳng định bản thân trong sự nghiệp. Chủ đề chính của câu chuyện trở nên hiện đại và dễ đồng cảm hơn, trở lại với chủ nghĩa hiện thực, sự cân bằng giữa quy mô hoành tráng và cuộc sống tường nhật. Trong những năm gần đây, các bộ phim cổ trang thành công và các tác phẩm chính thống ngày càng tập trung vào việc làm sáng tỏ những câu chuyện vĩ đại, thay vào đó truyền tải các chủ đề của thời đại thông qua những khắc họa nhân vật tinh tế và những chi tiết chân thực về cuộc sống. Núi non và biển cả của tôi không tập trung vào việc thuật lại các sự kiện lịch sử mà đi sâu vào cảm xúc và số phận của những người bình thường trong lịch sử. Cuộc đấu tranh của Phang Wan Chư đầy ắp những chi tiết thực tế, chen chúc trong ký túc xá với 10 người làm việc trên dây chuyền lắp ráp trong nhà máy điện tử đến nỗi tay tê cứng, một nữ công nhân nhà máy làm công việc lặp đi lặp lại ban ngày và một sinh viên học hành chăm chỉ ở trường đêm dưới ánh đèn đường vào ban đêm. Những chi tiết cụ thể và nhỏ nhặt này tạo nên kết cấu chân thực cho cuộc đấu tranh của nhân vật, giúp khán giả dễ dàng đồng cảm khi trọng tâm của tác phẩm chuyển từ kể lại lịch sử sang khắc họa con người trong lịch sử. Tác động cảm xúc của tác phẩm được tăng cường đáng kể. Trong những thăng trầm của Phang Wan Chư, khán giả không chỉ thấy được sự chiến thắng của một người phụ nữ mà còn thấy được ký ức tập thể về cách một thế hệ nắm bắt cơ hội và thay đổi vận mệnh của mình trong những điều kiện lịch sử cụ thể, một cách thể hiện hướng đến giới trẻ về các chủ đề chính thống, tìm kiếm giao diện đối thoại với khán giả trẻ. Việc lựa chọn diễn viên có lượng khán giả trẻ tuổi như Đàm Tùng Vận là một chiến lược hiệu quả để thu hẹp khoảng cách giữa các tác phẩm chính thống và người xem trẻ tuổi. Tuy nhiên, sự thể hiện sâu sắc hơn về tuổi trẻ nằm ở sự đồng cảm với các giá trị cốt lõi. Các chủ đề về tinh thần khởi nghiệp, đấu tranh và vượt qua khó khăn trong Núi và biển của tôi tạo nên sự kết nối giữa các thế hệ với những thách thức và nhu cầu tinh thần mà giới trẻ đương đại phải đối mặt. Thông qua việc khám phá triết học về lý thuyết tam quốc mệnh, loạt phim đáp ứng những suy ngẫm của thế hệ trẻ về mối quan hệ giữa số phận và đấu tranh.
Khi số phận, sự ra đời nằm ngoài tầm kiểm soát của con người, làm thế nào họ có thể chủ động định hình vận mệnh của mình thông qua việc tôi luyện số phận, thực tại, kinh nghiệm và theo đuổi sự tu dưỡng bản thân, cải thiện văn hóa. Sự tìm tòi về những câu hỏi cơ bản của cuộc sống này vượt qua những giới hạn của một thời đại cụ thể và mang giá trị trí tuệ phổ quát. Trong khi đó, chất lượng sản xuất cao của loạt phim đáp ứng được kỳ vọng thẩm mỹ của khán giả trẻ, quay phim độ phân giải cực cao 8K, tái hiện tỉ mỉ các chi tiết lịch sử và trình bày hình ảnh điện ảnh đã nâng tầm chất lượng nghệ thuật của tác phẩm yêu nước này lên một tầm cao mới. Tổng quan thị trường, lợi thế cạnh tranh và thách thức của phim truyền hình thực tế chất lượng cao, lợi thế cạnh tranh, giá trị lâu dài của hiệu ứng truyền miệng. Những bộ phim truyền hình dựa trên kịch bản chắc chắn và diễn xuất xuất sắc đang chứng tỏ sức sống bền bỉ trước tính chu kỳ của sự nổi tiếng. Những tác phẩm như Núi tôi và Biển tôi không dựa vào sự chứng thực của người nổi tiếng hay chiêu trò quảng cáo, thay vào đó, chúng thu hút khán giả bằng chất lượng nội dung. Một khi hiệu ứng truyền miệng tích cực được thiết lập, việc lan truyền lâu dài có thể đạt được, kéo dài tuổi thọ của tác phẩm. Theo số liệu, phim cổ trang chiếm 4 trong 10 vị trí hàng đầu trong bảng xếp hạng rating của CCTV 8 năm 2025, với tỷ lệ người xem cao nhất vượt quá 4%, chứng tỏ nền tảng vững chắc của thể loại này. Trong số đó, sự ra đời của Vạn Vật trở thành một tác phẩm gây tiếng vang lớn, đạt tỷ lệ người xem cao nhất trên 4% và xếp thứ 2 trong năm. Những số liệu này cho thấy phim cổ trang, hiện thực chất lượng cao, tập trung vào phát triển nhân vật, tính chân thực về mặt cảm xúc và chất lượng sản xuất xuất sắc đang trở thành một thế lực quan trọng trên thị trường rating. Quan trọng hơn, những bộ phim truyền hình tập trung vào các vấn đề thực tế thường dễ khơi gợi các cuộc thảo luận giữa giới truyền thông và công chúng về các vấn đề xã hội. Các chủ đề được đề cập trong Núi và Biển của tôi, như tinh thần khởi nghiệp của phụ nữ, sự dịch chuyển xã hội và ảnh hưởng của gia đình gốc, đều là những vấn đề nóng hổi trong xã hội đương đại. Mức độ thảo luận xã hội này không chỉ mở rộng tầm ảnh hưởng của bộ phim mà còn cho phép tác phẩm vượt ra khỏi chức năng giải trí đơn thuần, mang giá trị phản ánh văn hóa và đối thoại xã hội. Thách thức, cân bằng giữa sáng tạo và tiếp nhận. Mặc dù sự cạnh tranh giữa các bộ phim truyền hình hiện thực chất lượng cao rất gay gắt, chúng vẫn phải đối mặt với thách thức cân bằng giữa giá trị nghệ thuật và sức hút thương mại. Làm thế nào để duy trì chất lượng nghệ thuật trong khi đáp ứng nhu cầu xem của đông đảo khán giả và tránh trở nên quá phức tạp đối với một số ít người vẫn là câu hỏi mà các nhà làm phim cần liên tục tìm tòi. Khi thể loại phim này ngày càng được thị trường ưa chuộng, sẽ có nguy cơ xảy ra tình trạng đồng nhất về chủ đề và phong cách trong tương lai. Với việc nhiều công ty sản xuất đổ xô vào thể loại phim truyền hình hiện thực, việc đạt được những đột phá sáng tạo và tránh những công thức lặp lại sẽ rất quan trọng cho sự phát triển lành mạnh của ngành. Thị trường phim truyền hình năm 2025 đã thể hiện đặc điểm nguồn cung dồi dào nhưng thiếu phim bom tấn. Sự khan hiếm các tác phẩm ăn khách toàn cầu phản ánh rằng vẫn còn chỗ để cải thiện các tác phẩm sáng tạo trong việc kết nối với cảm xúc của công chúng và đáp ứng những mối quan tâm sâu sắc của thời đại. Hơn nữa, làm thế nào để các bộ phim truyền hình lịch sử nghiêm túc được khán giả trẻ đón nhận rộng rãi hơn cũng là một thách thức cần được giải quyết. Theo phân tích dữ liệu, trong khi các bộ phim truyền hình lịch sử như Những năm tháng hòa bình vẫn giữ được danh tiếng vững chắc, chúng cũng đối mặt với nguy cơ tính nghiêm túc của câu chuyện lịch sử có thể dẫn đến sự biến động trong việc thu hút khán giả trẻ. Làm thế nào để nâng cao giá trị giải trí và phạm vi tiếp cận của một tác phẩm trong khi vẫn đảm bảo chiều sâu là một câu hỏi mà các nhà làm phim cần cân nhắc. Triển vọng tương lai, tiếp tục dẫn đầu trong phân khúc sản phẩm cao cấp. Nhìn về phía trước, các bộ phim truyền hình hiện thực, lịch sử chất lượng cao, chú trọng vào phát triển nhân vật, tính chân thực về cảm xúc và chất lượng sản xuất xuất sắc sẽ tiếp tục chiếm vị trí quan trọng trên thị trường và trở thành trọng tâm chính của các nền tảng và công ty sản xuất. Cục Quản lý Phát thanh và Truyền hình Nhà nước đã thúc đẩy sự xuất hiện của nhiều phim truyền hình chất lượng cao hơn thông qua các biện pháp như ban hành 21 biện pháp cho phát thanh và truyền hình, hướng dẫn lập kế hoạch lựa chọn chủ đề, hỗ trợ sáng tạo và khuyến khích và thực hiện kiểm soát chất lượng toàn diện. Năm 2025, tổng lượng người xem phim truyền hình phát sóng trên các kênh truyền hình vệ tinh trên toàn quốc đạt 250,5 tỷ lượt, với nhiều bộ phim ăn khách và tác phẩm xuất sắc xuất hiện ở nhiều thể loại khác nhau, thu hút sự hưởng ứng nhiệt tình của khán giả. Trong thời đại mà nội dung là yếu tố quan trọng nhất, một câu chuyện hay sẽ tự tạo nên sức hút riêng. Sự chú ý trước khi ra mắt dành cho Núi và Biển của tôi chỉ là một ví dụ nhỏ về tiềm năng thị trường của những bộ phim truyền hình thực tế chất lượng cao. Khi tiêu chuẩn thẩm mỹ của khán giả ngày càng cao và thị trường không còn chạy theo những ngôi sao nổi tiếng một cách mù quáng, những tác phẩm quay trở lại bản chất của nội dung và đi sâu vào các vấn đề thực tế sẽ nổi bật trong cuộc cạnh tranh khốc liệt trên thị trường. Điều gì ở bộ phim này đã thu hút bạn xem? Có phải là diễn xuất biến hóa của Đàm Tùng Vận, chủ đề mới lạ về nữ doanh nhân, hay tinh thần cốt lõi của tác phẩm gốc của Lee Seung-seng? Hãy cùng chia sẻ kỳ vọng của bạn.